Theo lời kể lại của các đệ tử Ma Đà Lan Nhược đi thăm dò nói lại, thì sau khi rời Tự không lâu mẹ của con trên đường đã gặp phải một đám kẻ thù của Ngụ gia, hai bên thế là đã lao vào nhau kịch chiến. Mẹ của con đi đứng không tiên nên cuối cùng địch không phải mang thương tích đầy mình bỏ chạy. Sau đó có người phát hiện xác mẹ con nằm bên vệ đường, còn cốt nhục trong bụng cũng không biết đã đi về đâu. Nghe đến đây Long Nhi đã không cầm được dòng lệ xót thương cho thân mẫu của mình. Hay tin mẹ con mất cha lúc đó vì bi phẫn quá độ mà cuồng tính trong người lại bộc phát. Cũng may lần này Phổ Hang đại sư đã sớm có sự chuẩn bị. Ông ta cùng ba đồ đệ xúc thế đợi sẵn đã cùng hợp lực dùng phản ngữ áp chế thân tâm của ta. Tuy biết mẹ con đã chết nhưng cha tin rằng cốt nhục của mình vẫn còn sống. Mười mấy năm qua cha luôn đợi cốt nhục của mình tới tìm. Đó cũng là chỗ dựa cho cha sống tới ngày hôm nay. Cha đợi con ư? Vậy tại sao cha không ra ngoài tìm con? Thấy lời nói của Đằng Nhỉ Ni Cách có chỗ vô lý, Long Nhi liền hỏi cho ra nhẽ. Bởi là vì chuyện bất hạnh cứ liên tục tìm đến với cha. Đầu tiên là chuyện Phổ Hang đại sư viên tịch. Ngoài ra 12 năm trước Thần Châu mưa bão liên miên, lũ lụt ngập trời không đâu không có khiến người chết nhiều vô số kể. Cha rất lo buồn không biết cốt nhục của mình có bị nhấn chìm trong thủy nạn hay không. Cha cuối cùng đã không thể kiềm chế được sự lo lắng về số phận của con. Sau nhiều ngày dồn nén, cha đã phát điên mà xông ra khỏi Ma Đà Lan Nhược. Khi ấy thần trí của ta đã mơ mơ hồ hồ. Cha không biết mình phải đi về đâu mà cứ thế cắm đầu cắm cổ chạy không biết bao lâu và cũng không biết đã gặp phải vật gì trên đường. Cha chỉ cảm nhận thấy mưa máu đầy trời, còn gió tanh thì liên hồi ập vào mặt. Đến khi cha tỉnh lại thì mới thấy tay mình đang cầm lưỡng cực kiếm, còn xung quanh máu chảy thành sông. Cha đã giết hết tất cả người của một thôn. Tất cả những người vô số tội này đều đã chết dưới kiếm của cha. Còn Tâm Minh đại sư lúc này đã ở phía sau lưng toàn tâm tìm cách chế ngự cha. Thí chủ hãy mau dừng tay lại, để chế ngự được cha. Tâm Minh đại sư đã bị thương không hề nhẹ, cha đã rất hối hận. Tâm Minh đại sư đưa cha về Ma Đà Lan Nhược rồi thu dọn cho cha ở trong Tư Quá Lao. Ông ấy hy vọng nhờ Tư Quá Lao này bình ngự đi cuồng tính trong con người của cha. Thế là từ hồi cha đã ở suốt trong Tư Quá Lao này. Lưỡng cực kiếm này đã cướp đi của cha cả một gia đình. Hai bàn tay này đã cướp đi vô số mạng người khiến ta căm ghét nó. Cha hối hận vì đã cầm kiếm ư? Phải, đã 12 năm qua cha luôn ngồi ở đây để sám hối những việc mình đã gây ra. Nhưng giờ đây gặp được con rồi thì cha thấy mình trả giá cả cuộc đời cho lưỡng cực kiếm là không hề uổng phí. Nói xong Đằng Nhỉ Ni Cách liền dùng chỉ điểm lên các huyệt đạo trên người của Long Nhi. Từ sau khi nhập ma, cha đã biết thọ hạn của mình không còn dài nữa. Cha cứ ở suốt tại đây, một là để khắc phục khiếm khuyết thủy hỏa bất dung của lưỡng cực kiếm pháp, hai là đợi con. Cha muốn làm gì? Lúc này Đằng Nhỉ Ni Cách đã dùng khí nhấc bổng Long Nhi lên trên chừng không. Con của ta, trong suốt 12 năm ở đây cha đã hoàn toàn cải tiến chỗ tương nghịch trong lưỡng cực kiếm đạo. Giờ đây cha sẽ đem hết tuyệt học cả đời mình truyền lại cho con. Con có tư chất thiên phú nhưng nội lực không cao. Nếu muốn tập lưỡng cực kiếm pháp thì cần phải có nền tảng nội lực cực cao thì mới không bị tẩu hỏa nhập ma. Cha sẽ truyền công lực cho con, mong sau này con có thể phát huy tuyệt học của cha để trở thành kiếm thủ mạnh nhất trong nhân gian. Lúc này luồng công lực bá đạo mà Đằng Nhỉ Ni Cách truyền qua Long Nhi còn ảnh hưởng ra đến tận bên ngoài Tư Quá Lao. Nó làm Hoài Không và Nhất Yêu cũng cảm nhận thấy sự cường mãnh vô song. Tin rằng Long huynh đệ sẽ làm được như ước nguyện của ông ấy, sau này sẽ trở thành kiếm thủ đệ nhất. Hay, vậy thì đồ đệ yêu của ta tương lai sẽ trở thành đối thủ tốt của ngươi rồi. Lúc này ở một thôn trài cảnh vật và cuộc sống thật êm đềm, tổ mẫu, người được đứa bé gọi là tổ mẫu này chính là Nhan Doanh. Tình Nhi con ngoan lắm, thì ra đây là nơi mà gia đình Nhiếp Nhân Vương và Nhiếp Phong đang sinh sống. Cha mẹ đã về tới rồi kìa. Nhìn thấy Nhiếp Phong và đệ nhị mộng trở về, Tình Nhi vui mừng chạy ra chào đón. Sao rồi Phong Nhi, người trong Ma Đà Lan Nhược đó có phải là Bộ Kinh Vân không? Không phải. Thấy Nhiếp Phong trở về, Nhiếp Nhân Vương liền hỏi thăm tin tức, nhưng ông ta chỉ nhận được nỗi thất vọng trên gương mặt của Nhiếp Phong. Phong Nhi, Bộ Kinh Vân có thể là đã chết thật rồi, chứ nếu không thì ít ra cũng phải trở về gặp Sở cô nương một lần. Nhưng chưa từng có ai tìm ra di hài và tuyệt thế hảo kiếm của huynh ấy. Vân sư huynh trước giờ rất mạnh mẽ, con tin tưởng huynh ấy nhất định là vẫn còn sống trên nhân gian. Từ Quá Lao trong Ma Đà Lan Nhược 7 ngày sau, lúc này Đằng Nhỉ Ni Cách đã lặng thinh, còn Long Nhi lúc này đang quỳ bái không động trước ông ta. Cha, đa tạ cha đã bất chấp tính mạng đem công lực và lưỡng cực kiếm phổ tâm huyết cả đời truyền lại cho con đây nhất định sẽ không phụ lòng mong mỏi kỳ vọng của cha đâu, cha hãy yên nghỉ đi. Vuốt mắt cho Đằng Nhỉ Ni Cách xong, Long Nhi cũng từ từ rời khỏi Tư Quá Lao. Cậu ta không chịu ngồi lên ngôi vị minh chủ của Tăng Nghi Đồng Minh Hội mà mang theo lưỡng cực và công phu của thân phụ mình rời đi. Long Nhi cuối cùng đã ra khỏi Ma Đà Lan Nhược. 3 tháng sau, giang hồ loan tin cậu ta đánh bại Liêu Trường Mi. Đó là một kiếm khách mới nổi ở Trường Sơn.
2 tháng tiếp theo có người tận mắt chứng kiến cậu ta đánh bại lão trang chủ kiếm nghệ tinh thâm của Bộc Sơn kiếm trang, sau đó cậu ta biệt tích giang hồ không biết đi đâu. Ở nơi đặt 2 bức tượng thần thoại võ lâm Trung Nguyên một thời là Bộ Kinh Vân và Nhiếp Phong lúc này đang có mấy người đứng nhí nha nhí nhố. Sơn, chàng đưa thiếp tới đây để làm gì? Ngừng à, nàng hãy sửa nó đi. Đây là cái gì? Đây là tượng của Bộ Kinh Vân, nhân vật danh chấn giang hồ được mọi người kính trọng mà nàng thường nhắc đến. Cha, tướng mạo của người này nhìn trông rất quen. Đúng vậy, trông ông ta rất giống cha. 2 đứa trẻ nhìn thấy bức tượng thì cùng có một cảm nhận khác thường nhưng lại rất đỗi thân quen. Làm gì có chuyện đó, Bộ Kinh Vân là một truyền kỳ võ lâm, cha của các con tầm thường như thế này làm sao giống Bộ Kinh Vân cho được. Nhưng xem ra ta cũng có chỗ hơn anh ta vì ta có nàng và 2 đứa con ngoan này bên cạnh. Phải rồi, mặt trời sắp xuống núi rồi, chúng ta mau về nhà chén cơm tối thôi. Phải đó, tối nay con muốn ăn thịt bò nướng BBQ, ôi nghe thấy mà đã thèm quá rồi. Gia đình này vừa đi vừa nói chuyện vui vẻ, nào ngờ đến đây ngắm tượng lúc này cũng có một người khác, anh ta chính là Hoài Không. Vừa đi ngang qua người đàn ông tên Sơn này, Hoài Không bỗng giật mình như có dòng điện cao thế chạy qua. À, đó là Bộ Kinh Vân ư? Kiến quỷ, chúng ta ở đây đã cả ngày trời rồi mà ngay cả một con cá chết cũng không có là sao vậy kìa, chi bằng qua bên kia kéo lưới thử xem. Ông không biết gì sao, bên đó quanh năm sương mù nên rất dễ bị lạc hướng đó. Các ngư phủ trước đây còn nói bên đó hay phát ra những tiếng động kỳ dị, tiếng cong cong bên đó không giống như bình thường mà như vạn tiếng kim khí va chạm vào nhau. Người ngư dân trên thuyền vừa kể vừa nhìn về phía vùng biển đầy sương mù tỏ vẻ sợ hãi. Ưng nô là loài chim rất khỏe, có thể bay vạn dặm không biết mệt. Lúc này nó đang hướng thẳng vào đám mây mù trên vùng biển mà 2 ngư phủ đang kéo lưới tiến vào. Một lát sau từ từ hiện ra sau làn sương mù là một hòn đảo này có tên là Thiết Tâm Đảo. Trái ngược với sự nghi kỵ của người ngoài, trên đảo này có rất đông người sinh hoạt náo nhiệt. Con chim ưng lúc này bay về hướng một hang động được cải tạo lại giống như đây là nơi ở của chúa đảo. Chủ nhân, ưng nô đã trở về, nhất định là có tin tức của Hoài Không. Hay lắm, lão phu đã đợi nhiều năm cuối cùng thì cũng đã có tin tức đưa về. Ông hãy đọc lên xem có phải là Không Nhi đã tìm được Bộ Kinh Vân không? Người đàn ông vạm vỡ này vừa nói tay vẫn không ngừng quay búa rèn một cái gì đó. Sư phụ, đệ tử gần đây đã phát hiện một người trông có vẻ rất giống với Bộ Kinh Vân. Anh ta có tên gọi là Trác Sơn. Người này sinh sống ở thôn trài Bắc Thủy Hương. Anh ta mưu sinh bằng nghề đánh bắt cá. Anh ta có một vợ 2 con, một trai và một gái. Vợ anh ta là một thôn nữ tên Tử Ngưng nhưng cô ta bị mù. Còn Trác Sơn bất luận tướng mạo hay tuổi tác đều trùng khớp với Bộ Kinh Vân. Nhưng đệ tử vẫn chưa thấy bóng dáng của thanh tuyệt thế hảo kiếm. Đệ tử đang tìm cách tiếp cận với gia đình của bọn họ. Khi có tin tức mới con sẽ báo cho sư phụ ngay. Còn nữa, cách biệt bấy lâu không biết sức khỏe của sư phụ thế nào, xin sư phụ hãy bảo trọng. Người đàn ông vạm vỡ đứng gõ búa nãy giờ có tên là Thiết Thần. To be continued.